toe, ngón chân, skin, da, bone, xương, muscle, cơ bắp, heart, tim, brain, não, blood, máu, lungs, phổi, liver, gan, stomach, dạ dày, throat, cổ họng, nerve, dây thần kinh, vein, tĩnh mạch, groin, háng, buttocks, mông, lower back, thắt lưng, ankle, mắt cá chân, wrist, cổ tay, kidneys, thận, joint, khớp, cartilage, sụn, eyebrow, lông mày, eyelashes, lông mi, jaw, hàm, palm, lòng bàn tay, heel, gót chân, armpit, nách, spine, cột sống, ribs, xương sườn, intestines, ruột, tendon, gân,